cô có thấy bố cháu thời gian qua đã đi đâu không? Cô không thấy bố cháu rồi ạ. Cô không thấy. Trong thời gian qua có biết bố của anh đã đi đâu không? Em có biết bố anh ở đâu anh ạ? Em đưa anh đi luôn nhỉ? Vâng. Bố ơi, con về rồi. Thời gian qua con đi đâu mà đã để cho bố chịu nhiều vất vả. Bố về ở với con đi, con làm xong nhà rồi. Đây là ngôi nhà mới mà con vừa mới xây được bố ạ. Đây này. Vâng. Con dậy, con dậy được. Trời sáng rồi con ạ. Dậy ra đây bố bố cân. Qua con ngủ có ngon không? Đây là chợ trong con nhiều con đi chợ mua quần áo đấy, vật sách sau này còn học nhé. Con có thích đi học không? Con thích làm bố ạ. Thế tí nữa bố đưa con đi mua quần áo, xong mua cặp sách với lại sách vở, xong mấy nữa bố cho con đi học nhé. Đi học mới biết chữ con ạ. Không học thì sau này mình không biết chữ đâu nhé. Xong rồi bố đưa con đi chợ nhé. Con ở đây đợi bố vào trong lán lấy quần áo đó. Đi thôi con. Ở đây là bố không không. Đi chợ mua quần áo nhé. Ai mua áo cọc tay ba lỗ chắc một cái. Ai mua áo đông xuân cọc tay ba lỗ chắc một cái. Ai mua quần short các loại đi. Ai mua dép da dép cao su đi tối đầu nào. Ai mua áo nào. Vừa sáng ra đây không được. Hai con tặng. Để cô nước. Và không nghĩ không thể rớt thôi. Không ngon đúng không? Mấy người chợ thì ngon đấy thế. Cô nó cũng ăn mà cô khổ các bạn này. Mẹ ơi, nhà vệ bẩn như thế con làm thì lại con để quay Cháu lấy bánh thôi. có lấy các bạn nên lấy gì lại chạy chị nó chạy làm gì đâu con, đi mua hàng này vào quán nó phải đông người chứ. Đầu tiên Bốn cái à? Nó nóng trở ra cho con. chắc phải từ cuối tuần sau người ta cũng kia là đi học này được mai việc cái chắc là lần mình đã phân lớn.
Bút quên đi gái ơi. Cho lấy đôi nè. Cái hàng này là 140 đâu. Cái này giống nhau. Đi con. Em chia cháu nào có gì có về nhà bánh mì đặc ruột cho mua đây, bánh mì đặc ruột cho mua nào, bánh mì đặc ruột cho qua cho khu này mất bình thuốc rồi bà nhà ba bốn em mới sai tiền của già đói là ăn ngô à ăn thuốc sâu à mà đến đấy là cái sâu tôi đói đấy. Nó một cái nó đang có hết cái gì thì đây có đâu. Ok. Nhà rồi con mệt không? Con có mệt không? Thế nghỉ đây để bố lấy quần áo mới cho con mặc nhá. Xem nào. Mua cái cặp này để mấy hôm nữa con bố sẽ đi xin cho con đi học nhá. Bố mua cả sách vở nữa, bút này, thước kẻ này,
vở này. Đây là quần áo của con đây. Cái này bố mua về tí nữa bố sẽ đi chặt cây về để đóng lợp ngói cái nhà của mình nhé. Vâng ạ. Con có thích đi học không? Con thích làm bố ơi. Thế mấy hôm nữa bố sẽ đi xin để cho con đi học để sau này con mới biết chữ nhá. Đây cái quần này bố mua cho con này. Trước con ở với mẹ có mua quần áo mới cho con không? Mẹ không mua đâu, mẹ chỉ mua cho em thôi. Mua cho con này. Thế để bố thử cái này cho con nhé. Dạ. Cái đây nào. Xong rồi con. Đẹp đó. Con có thích không? Con thích làm bố ạ. Quay bố xem nào. Được, vừa luôn. Con đói chưa? Bố lấy bánh cho con ăn nhé. Đi, bố không thể ra ngoài ăn bánh nhé. Ngồi đây con. Ngồi đây đi. Bố lấy bánh cho con. Con đói chưa? Con đói rồi. Bố lấy bánh nhé. Đây, con lấy bánh đi. Ăn bánh xong bố cho con đi chơi với bạn nhé. Để bố đi lên rừng chặt cây về làm cái nhà của mình. Ở trên rừng xa lắm, với lại nhiều muỗi, nó tí muỗi đốt con nhé. Bố sẽ đưa con đi chơi với bạn, xong bố đi lên rừng chặt cây nhé. Ăn đi. Ăn nhiều vào nhé, chứ con đói đấy. Vâng. Bánh ngon không? Vâng. Ăn nhiều vào. Ăn đi, ăn nhiều vào nhé. Đây vẫn còn một cái. Ăn xong con ở đây nhá, để bố vào trong nhà lấy đồ thì bố cho con đi chơi với bạn, bố đi chặt cây nhá. Vâng. Con ăn bánh xong chưa? Con ăn bánh xong rồi. Thế đi, bố đưa con đi ra làng nhá. Tìm xem có bạn không để con chơi với bạn, bố đi chặt cây nhé. Vâng. Trên này có một bạn này con có biết bạn kia không? Không biết. Bố đưa con đi chơi với bạn này, xong là bố đi lên đồi chặt cây nhá. Trên đồi nhiều muỗi lắm, con không đi được đâu nhé. Vâng. Đi, bố con mình đi. Cho con chơi với bạn này nhé. Con gọi bạn đi. Bạn Thảo à, cho tớ chơi với bạn nhé. Cậu chơi với tớ đi. Bạn là con chơi với bạn nhé. Vâng. Để bố đi lên rừng chặt cây nhé. Vâng. Cho bạn Thảo chơi với nhé con nhé.
Vâng. Bạn làm gì đấy? Cứ chơi. Cho tới cho với. Ừ. Không bao nhiêu nhạc thôi. Bạn nhạc trước. Dạo này trời nắng quá, chơi trò khác đi. Ừ. Bạn có biết chơi đá không? Có. Bạn mình đi nhặt đá đi.
Mét từ
Như vậy là cũng đã xong phần máy. Bây giờ mình sẽ trở về phần nền. Con là con 4 tiếng à? Vâng. Thế con sắp về chưa? Con sắp về rồi. Thế con ở đây đợi bác xong rồi bác lấy ít gạo cho con nhá. Vâng. Đây bác cho con một ít gạo trở về hai bố con nhá. Hai bố con cố lên nhá. Vâng, con xin ạ. Vâng. Đây bác. Vâng. Nhớ về em. Con về rồi à? Đấy. Cái gì đấy con? Cho gạo à? Với xong rồi. Xong rồi. Bố lột xong mái rồi con ạ. Còn cái nền nữa. Được. Bố sẽ để nuôi cái nền nữa. Còn bố con mình sẽ làm xong rồi thì sẽ đi tìm lên cho con. Bác cho con nhiều gạo đấy. Đây, con cho bạn này chờ cái con nền. Bố là nước của mình. Sắp xong rồi con ạ.
xong trong nhà rồi còn ở đây nhé. Con đừng lên trên này nhé, trên này mưa dính chân ạ. Nhé. Xong rồi bố. Xong rồi con ạ. Sắp được đợi tí nữa nó khô là mình vào trong được rồi con. Đi, con mình nhanh. Bây giờ bố sẽ dẫn con đi tìm ông nhé. Mình sẽ đi vào làng hỏi xem có ai biết những ông của con ở đâu không nhé. Đi. Mình vào nhà kia hỏi xem có thấy ông không nhé. Mình vào đây hỏi xem có thấy ông không nhé. Cô ơi! Có cái gì đây? À, cháu muốn hỏi xem cô có thấy bố cháu thời gian qua đã đi đâu không? Tính à? Vâng. Cháu vừa mới về à? Vâng, cháu vừa về cô ạ. À. Vâng. Cô không thấy bố cháu đâu ạ? À, cô không thấy à? Ừ. Vâng, cháu đi lâu quá, cháu cũng không biết là thời gian qua bố cháu đi đâu. Nên cháu với đưa con với cháu đi tìm. Thế à? Vâng. Cô không thấy đâu ạ. Cháu thì đi hỏi trong khác thôi ạ. Vâng, thế để cháu đi hỏi xem có ai thấy không. Ừ. Cháu cảm ơn cô nhé. Cháu đi ạ. Không sao đâu. Vâng.
Đi nhá. Vâng. Và hỏi nhà này xem có thấy bố, có thấy ông đi đâu nữa. Anh ơi. Ai nhờ? À anh Tính à? Anh chào em. Anh lính về chưa? Lâu chưa? Anh cũng về được mấy hôm rồi đấy. À vẫn khỏe chứ anh? Anh khỏe. Vâng. Anh Anh có việc gì nhờ? Anh muốn hỏi em xem thời gian qua em có biết bố của anh đã đi đâu không? Anh đi lính về. À em có biết bố anh ở đâu anh ạ? Thế em dẫn anh đi tìm bố anh được không? À được mà, tiện bây giờ em chưa có việc gì thì em dẫn anh đi cũng được. Thế em hộ anh nhá, em dẫn anh đi tìm bố anh nhé. Vâng. Anh đi lính lâu quá, thời gian qua ở nhà có nhiều chuyện xảy ra quá. Em cũng nghe câu chuyện của anh rồi, thì không sao anh ạ, cố gắng lên nhá. Rồi mọi chuyện gì thì cũng qua rồi thì làm lại. Tiện không có, em không có việc gì thì em cùng anh đi sang bố anh cũng được. Được, thế tốt quá anh. Thế em hộ anh nhá, dẫn anh đi tìm xem có theo ông không. Thế bây giờ em đưa anh đi luôn nhỉ? Vâng, thế mình đi luôn. Vâng. Thế mình đi luôn thôi nhỉ? Vâng. Em chỉ được. Mình đi luôn. Ông ở cách đây có sao không em? Ở bên kia cũng xa phết anh ạ. Em dẫn anh đi nhé. Vâng. Anh đi lâu quá rồi. Đi được 3 năm rồi. Sắp đến chưa? Cứ đến rồi anh ạ. Ngay chỗ kia. Anh đi lâu quá rồi, cái gì nó cũng khác hết rồi. Anh không ngờ là mọi chuyện nó lại xảy ra thay đổi nhiều đến thế. Thôi mình cố gắng thôi anh ạ. Rồi. Đây anh ơi. Ông đang ở trong nhà này, anh vào xem ông có ở nhà không nhé. Thôi cố gắng lên nhá, mọi chuyện cái gì thì qua thì cũng có qua rồi thì làm lại. Em cũng đang có việc thì em về anh xuống em ông có ở nhà không nhé. Thế anh cảm ơn em nhé. Thôi không sao nhiều nhé. Vâng, em về nhá. Vâng, em về. Sau này mình đi vào đây xem có thấy ông ở trong này không nhé. Bố ơi, con về rồi. Bố. Con về rồi. Con về. Vâng, con vừa mới về. Thời gian qua con đi lâu quá, đã để cho bố chịu nhiều vất vả. Bố có khỏe không? Có. Vâng, con cũng không, con đi lâu quá, con cũng không ngờ là vợ con lại làm ra những chuyện như thế này. Bố đã phải chịu nhiều vất vả rồi. Tất cả là do lỗi của con. Con xin lỗi bố nhiều. Từ giờ con sẽ không để cho bố phải chịu khổ như thế này nữa. Bố ở đây khổ sở quá.
Bố về ở với con đi, con làm xong nhà rồi. Vâng. Ông ơi, ông về ở với cháu nhớ ông lắm. Vâng. Bố ơi, bố về ở với con đi, con thấy không để bố ở đây đâu. Bố đi đi với con đi. Vâng. Con đưa bố về ở với con. Bố lấy quần áo nha. Vâng, bố lấy quần áo đi. Con đưa bố về ở với con vừa làm xong nhà rồi. Vâng. Bố để con cầm cho. Để. Đi bố. Còn cái này. Cái này không lấy nữa đâu bố ạ, con mua đầy đủ hết rồi. Vâng. Ông về ở với cháu nhé. Này. Anh về thôi bố. Vâng. Đây là ngôi nhà mới mà con vừa mới xây được bố ạ. Thế à? Vâng. Đẹp lắm. Vâng. Bố con mình sẽ sống ở đây. Vâng. Vâng. Ngôi nhà đẹp lắm. Vâng. Cũng đẹp bố ạ. Ông ơi, bố con giỏi lắm, bố con xây được ngôi nhà đẹp lắm. Thế à? Đẹp. Thôi mình đi vào nhà đi bố. Vâng. Con vẫn chưa làm xong cửa bố ạ. Này, Để ngày mai con sẽ... này mới là kết. Vâng, mai con sẽ làm tiếp. Còn 2 cửa chính với 4 cửa sổ nữa. Mai con mới đi cắt gỗ về làm. Bố nghỉ ngơi đi, con sẽ cất đồ của bố ở đây. Xong bố con mình nghỉ ngơi ở đây một lúc, xong con đi kiếm cái gì đó về mình nấu ăn nhé. Đúng không? Thì mình ngồi tạm đây bố. Được. Thời gian qua thì con đi lâu quá, con cũng không ngờ là mọi chuyện lại thay đổi nhiều như thế bố. Vâng. Lâu lắm rồi con chưa được gặp ông, con nhìn ông lắm. Thế à? Bây giờ bố về ở đây với con thì con sẽ cố gắng không để cho bố phải đi lang thang, không phải chịu khổ. Bây giờ thì con cũng làm xong nhà rồi thì mình sẽ ở đây, bố sẽ không phải đi đâu nữa. Vâng. Bố thấy bố ở đây với Thảo nhé, để con đi kiếm một chút gì đó về tối nay mình ăn nhé. Vâng. Mà. Bố ở nhà với Thảo nhé. Rồi. Đi phải khánh nhá. Vâng. Mày gặn nhàng ấy. Em đi được.
Để nó uống nước nè. Rồi. Ông uống nước đi. Rồi. Ngồi lắm. Ông có mềm không? Dạ.
Mời đấy. Bố về chưa? Bố về rồi con ạ. Ông đâu rồi? Ông ơi, bố về rồi. Đây bố bắt được 2 con cáo to lắm. Bố bán cho 2 con khác to lắm. Vâng, con bắt được 2 con cáo to lắm bố. Con bây giờ con sẽ mang đi làm sạch, xong mình sẽ làm để ăn tối. Bố bắt ở đâu mà đừng như thế? Bố bắt ở ngoài suối kia con ạ. Đây con cầm hộ bố cái này. Bố cầm hộ con mấy con cá để con đi cất đồ. Bố đưa cho con mang đi làm sạch, xong rồi mình sẽ làm để ăn tối. Một con này thì sẽ để sáng mai, còn một con tối nay mình sẽ nấu để ăn tối. Bố ơi, con làm món gì đây? Bố làm món cá nướng con ạ. Con thích ăn không? Có. Nướng con với ông với bố ăn nhé. 2 con thì một con thì để ngày mai, một con tối nay bố sẽ nướng lên cho con với bố với ông ăn nhé. Dạ. Bố này bổ cho nó, bố này cắt cho nó bé để nướng nó mới chín được con ạ. Ngày trước con ở với mẹ con có được ăn thịt cá nướng bao giờ không? Con không đâu. Mẹ chỉ cho con ăn rau thôi. Cho con ăn rau thôi à? Bố nấu cái này có ngon không? Ngon lắm con ạ. Tí con cắt được ăn nhé. Bố nướng chín con sẽ được ăn. Bố làm nhá, con đi ra ngoài chơi với ông đi. Đi chơi đi con. Ông ơi, ông con thích ngồi của bố con không? Thích. Bố con sao đây lắm? Ngày đấy. Ông ơi, bố con nấu cá ngon lắm, ông ạ. Vâng. Cơm đi bố ạ. Cơm đi. Con mời bố ăn cơm. Rồi. Ăn cơm đi con. Ăn đi bố. Ăn đi con.
Con mời bố ăn cơm. Đây bố, ăn đi. Ăn đi con, ăn được này. Bố mình mới làm ăn thì nó không. Thằng Lương nói Ăn đi con, ăn nhiều này nhé. Ngon không? Cái khuyên tai bố mua cho con có thích không? Ăn đi, ăn nhiều nào. Thế nên mình ăn cơm sớm xong mình đi ngủ sớm bố. Là cái khái niệm thì bây giờ như số rồi sớm thật. Thế nên mình đặt tới này mình ăn đi bố. Nãy mưa to quá nước nó hắt hết vào trong nhà. May là con làm cái mái này là nó đỡ được bao nhiêu.